Trong tiết trời đông giá lạnh, hàng trăm người đứng cạnh nhau để cùng xem và đếm ngược chờ màn tung pháo hoa giấy. Và trong tích tắc, màn mưa hoa đầy sắc màu tung bay trong tiếng hò reo và vỗ tay của mọi người. Đây chỉ là màn tập dượt cho sự kiện chính thức vào ngày cuối cùng năm 2024, nơi diễn ra lễ thả quả cầu pha lê khổng lồ vào đêm giao thừa. Tuy nhiên, tất cả du khách và người dân sở tại đều có thể nhân cơ hội này viết ra những điều ước của mình cho năm mới trên những mẩu giấy vụn, và chúng sẽ được trộn với hoa giấy được thả trong đêm giao thừa. Vào ngày 31 tháng 12, khoảng 1,3 tấn pháo hoa từ giấy sẽ được trút xuống quảng trường Thời Đại từ những tòa nhà gần đó. Đây là khoảnh khắc kỳ diệu, vô cùng hoành tráng với nhiều người dân nơi đây.